Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được. Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm Dinh Độc Lập. Bộ Tổng tham mưu Ngụy Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên nóc Dinh Độc Lập. Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng. Aujourd'hui, 50 ans plus tard, la guerre appartient au passé, mais ce souvenir héroïque vit toujours dans le cœur du peuple. La communication n'entend de rien sur un rôle extrêmement important pour maintenir le moral combatif et l'unité de l'armée ainsi que de toute la population. À travers les bulletins de formation, les documentaires, la presse écrite et les images, la communication a transmis en temps réel des informations précises sur la situation militaire. Encourager le patriotisme et susciter la détermination à vaincre l'ennemi étranger. Nó thành sự thật. Như thầy chứng tỏ là nếu mà có cái quyết tâm lớn, không chỉ quyết hơn độc lập tự do, và có cái thao lược, tài thao lược, là thông minh, sáng tạo, thì làm những cái việc người ta chọn là không làm được. Les bulletins annonçant la victoire totale de la campagne a retenti. Et la Suède a offert au Vietnam un film documentaire intitulé Victory Vietnam. Ce documentaire, réalisé par la communauté suédoise, témoigne de la joie du peuple face à l'indépendance et la réunification du peuple vietnamien dans son ensemble et plus particulièrement du peuple du Sud. De la presse écrite, de la télévision et de la radio jusqu'aux réseaux sociaux. Le 30 avril reste toujours un sujet mis en avant et soigneusement traité par les médias vietnamiens. Le court-métrage retraçant les moments historiques marquants, ainsi que les documents rejoignant les scènes du passé, visent tous à renforcer la conscience du peuple à propos de cette journée commémorative d'une grande importance. Un exemple marquant est la démonstration aérienne avec hélicoptères et avions de chasse, filmée par la télévision nationale VTV. La reconstitution du moment où les mères vietnamiens héroïques retrouvent le enfant ayant participé à la résistance contre l'ennemi. Le défilé militaire et civil a été diffusé en direct sur les chaînes de télévision nationale du Vietnam. L'image des équipes de communication travaillant avec passion pour capturer les moments commémoratifs de l'histoire. Et que pensent les citoyens du 30 avril? Plusieurs interviews en direct ont été réalisées pour recueillir les réflexions du peuple à propos de cette journée commémorative importante. Dạ, em hiện tại là học sinh lớp 11 của trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng ạ. Thì ngày 30 tháng 4 thì có ý nghĩa như nào đối với dân tộc Việt Nam? Theo em được tìm hiểu thì ngày 30 tháng 4 là ngày đất nước Việt Nam liền làm thành một giải. Từ mũi Cà Mau đến Hà Nội thì nó không còn bị chia cắt nữa. Nam Bắc sum họp một nhà, và đấy cũng là cái ngày mà để thể hiện cái sự hy sinh, cái sự cống hiến của những người chiến sĩ đã hy sinh trên mặt trận Tổ quốc. Mình Mai ở tại thành phố Thái Nguyên. Ngày giải phóng đất nước là một ngày rất là ý nghĩa đối với người dân Việt Nam của mình. 30 tháng 4 năm 1975 khi mà chiếc xe tăng 390 vào Dinh Độc Lập đã khẳng định chủ quyền của dân tộc mình và
là nhắc nhở chúng ta đến thời điểm bây giờ là phải biết ghi nhớ những cái công lao to lớn của các thế hệ cha ông mình đi trước đã không tiếc xương máu của mình để mang lại hòa bình cho chúng ta ngày hôm nay. Cependant, il y a encore certaines personnes qui savent pas ce que représente le 30 avril. Elles le considèrent simplement comme un jour férié. Em ơi cho anh hỏi. Dạ. Ngày 30 tháng 4 và mùng 5 là ngày gì? Anh tặng em một món quà. Mùng 1 tháng 5 là ngày quốc tế lao động. Ngày 30 tháng 4. Là ngày em không nhớ. Em không nhớ á? Em không nhớ. De plus, certaines personnes ont encore des comportements inappropriés envers les anciens combattants. Le jugement poursuivi d'une partie de la population manquant de conscience pendant le défilé militaire et civil. C'est pourquoi les parents doivent éduquer leurs enfants dès le plus jeune âge à comprendre que la paix dans notre pays n'a pas été facile à obtenir et qu'il faut toujours être reconnaissant envers les soldats qui ont sacrifié leur vie pour construire et défendre la nation. Con biết tại sao 30 tháng 4 con lại được nghỉ không? Con không biết ạ. Để mẹ kể cho con nghe câu chuyện này nhé. Vâng ạ.